Hôm nay chúng ta được anh Diệp và nhóm mời tới đây để chúng ta cùng nhau lâu lâu sống lại những giây phút về văn hóa của Việt Nam. Thứ nhất là những tác phẩm anh Diệp vừa mới cho ra đời. Thì đầu tiên thì tôi xin nói một lời chào rất là quý mến, trân trọng đối với tất cả quý vị và anh chị em. Kính thưa quý vị đồng hương, kính thưa quý ông bà, cô bác, anh chị em. Hôm nay chúng tôi rất là vui mừng đón tiếp quý ông bà, cô bác, anh chị em đến tham dự buổi sinh hoạt văn hóa. Như tôi đã nhiều lần trình bày với quý vị là cái sinh hoạt văn hóa nghệ thuật là một trong những cái điểm làm cho cộng đồng chúng ta khởi sắc và phong phú hơn. Cộng đồng Việt Nam chúng ta tại Bỉ nói chung và tại Bruxelles nói riêng, thì trong lĩnh vực chính trị chúng ta đã có nhiều đoàn thể, nhiều tổ chức đảm trách. Trong những sinh hoạt về ái hữu, từ thiện, văn nghệ, chúng ta cũng thường thấy có nhiều hội đoàn, tổ chức đảm trách. Nhưng sinh hoạt về văn hóa, nghệ thuật thì chúng ta, đối với cá nhân tôi thì là hình như còn hơi thiếu. Và tôi nghĩ đó là một trong những cái nét làm cho cộng đồng chúng ta khởi sắc lên. Do đó tôi đã nhiều lần trình bày với quý vị là nếu có dịp thì là chúng ta nên tổ chức những cái sinh hoạt văn hóa nghệ thuật. Thì tôi nói văn hóa nghệ thuật là tôi nghĩ đến những buổi ra mắt những cái tác phẩm văn chương, những cái tập thơ, làm những buổi nói chuyện về thi ca, về âm nhạc, tổ chức những buổi trình diễn về tranh vẽ, những buổi trình diễn về bonsai. Tôi thấy trong phòng có 2 vị trưởng lão bonsai thì tôi sực nhớ đó cũng là những cái nét nghệ thuật. Hoặc là những buổi nói chuyện về khoa học, về âm nhạc, về lịch sử. Thật ra là những cái ý định tổ chức như thế thì nó rất là nhiều. Thật sự nếu chúng ta có phương tiện và chúng ta có ý muốn làm thì chúng ta có thể làm được. Tuy nhiên nó vẫn còn tùy thuộc một cái điều quan trọng là quý vị phải yểm trợ và phải cổ động. Tại vì nếu quý vị không yểm trợ, không cổ động, không hậu thuẫn thì chắc chắn những cái sinh hoạt như thế nó sẽ không kéo dài được. Dạ. Như tôi đã trình bày với quý vị cách đây 2 tháng khi tôi làm buổi nói chuyện Albert Einstein, thì tôi rất mong cũng như một số các bạn có cái tâm niệm muốn làm chuyện đó, rất mong là sẽ được quý vị thường xuyên yểm trợ và hậu thuẫn. Thì ngày hôm nay tôi thấy trong phòng này quý vị đã đến đông đủ. Thì riêng cá nhân tôi mà tôi nghĩ đó cũng là ý của anh Diệp và ý của Lê Mục Lân, là chúng tôi rất là vui mừng khi thấy được cái sự hậu thuẫn như vậy. Và bởi thế thì tôi xin đề nghị là chúng ta cho một tràng pháo tay để khích lệ lẫn nhau. Thì trở lại chủ đề chính của buổi họp mặt ngày hôm nay, thì như quý vị biết, cách đây hơn 1 tháng khi anh Nguyễn Ngọc Diệp nói chuyện với tôi và có ý định là muốn làm một cái buổi ra mắt những cái tác phẩm mới nhất của anh, và anh có ý nhờ tôi phụ giúp một tay trong việc tổ chức, thì tôi đã không ngần ngại nhận lời. Bởi vì tôi nghĩ đây là một cái dịp để cộng đồng chúng ta có một sinh hoạt văn hóa, một cái dịp để nhiều người cùng làm việc với nhau. Thì trong cái buổi ngày hôm nay thì như quý vị biết là chúng ta sẽ có 2 phần. Một phần là giới thiệu tác giả và một phần thứ nhì là giới thiệu tác phẩm.
tôi xin mạn phép được quý vị cho phép tôi ngồi để tôi điều khiển cái máy vi tính để chiếu slide. Ngày hôm nay chúng ta sẽ có dịp biết đến 3 tác phẩm mới của anh Nguyễn Ngọc Diệp. Đó là tác phẩm Người đàn bà lấp lửng, Những năm tháng còn lại và Về miền nắng ấm. Thì trước khi đi vào cái phần giới thiệu của mỗi tác phẩm thì tôi xin mạn phép được giới thiệu tác giả đến quý vị. Bởi vì chúng ta cần phải biết tác giả thì chúng ta mới hiểu được tác phẩm. Và trước khi giới thiệu tác giả thì tôi xin lược qua rất nhanh cái chương trình ngày hôm nay cho quý vị thấy là như quý vị thấy có cái phần giới thiệu tác phẩm, xong đó là cái phần trao đổi ý kiến và tâm tình tác giả. Thì trong phần này tôi rất mong là quý vị tự do đặt câu hỏi để cho cái cuộc họp mặt của chúng ta luôn luôn được gọi là tự nhiên và hứng thú. Sau đó là phần ký sách lưu niệm và có một tí tiệc trà thân mật. Mời quý vị ở lại để cùng trao đổi với những người trong ban tổ chức. Và theo dự trù thì chúng ta chấm dứt khoảng 17 giờ hoặc 17 giờ 15. Và bây giờ tôi xin được mạn phép giới thiệu đôi dòng tiểu sử của tác giả Nguyễn Ngọc Diệp. Anh sinh năm 1944, quê nội anh ở làng An Thơ, quận Hải Long, Quảng Trị và quê ngoại là ở Thừa Thiên, Huế. Đầu thập niên 50 thì anh về sống tại Huế. Anh học trường tiểu học Trần Cao Vân, sau đó trường trung học Hàm Nghi và Đại học Khoa học Huế. Sau đó thì anh vào Sài Gòn, anh học tại Học viện Quốc gia Hành chánh, khóa đốc sự 15 từ năm 1967 đến năm 1970. Và sau khi ra trường thì anh được bổ nhiệm làm phó quận trưởng Đông Hà. Sau đó anh làm chánh văn phòng và phó tỉnh trưởng Quảng Trị từ năm 1973 đến năm 1974. Sau đó thì anh đổi về Nha Trang trong thời gian ngắn, rồi sau đó thì di tản về Sài Gòn do những cái biến động mà quý vị chắc ai cũng đã biết rõ. Và đây là một vài hình ảnh khi anh Diệp còn là cậu bé thơ. Quý vị có đoán ra được anh Diệp ở đâu không? Dạ, xin thưa anh Diệp đây. Dồn cái nét mặt này thì anh em chắc quý vị cũng thấy là chắc là cậu bé này cũng hơi phá lắm á. Giờ đây thì trước anh Diệp đã học trung học lớp đệ ngũ, tức là niên khóa 1957-58, tức là lúc đó anh Diệp khoảng 14 tuổi. Thì quý vị có thấy anh Diệp ở đâu không? Xin thưa anh Diệp ở đâu anh Diệp? Anh Diệp có nhận ra mình không? Xin thưa anh Diệp đây. Lúc này thì có vẻ hơi chững chạc hơn nhưng mà vẫn còn cái nét tinh ranh, chứ không phải là chắc là cậu học sinh này chắc hồi xưa cũng phá dữ lắm á. Và đây là lớp đệ tam, tức là bây giờ là thành một cậu gọi là thiếu niên. Thì đây quý vị có thấy anh Diệp ở đâu không? Lúc đây anh Diệp ở đây, xin thưa quý vị. Lúc này là có nét cũng hơi là nghiêm trang ra một tí. Thì sắp sửa thi tú tài cũng là thành một anh lớn của trường trung học rồi. Và sau đó thì anh vào Sài Gòn học ở trường Quốc gia Hành chánh. Thì chắc quý vị cũng biết trường Quốc gia Hành chánh
Chánh là một cái trường đào tạo những nhân viên hành chánh, những thành phần gọi là ưu tú của quốc gia để mà phục vụ cho quốc gia. Nó tương đương với trường ENA của Pháp, tức là đào tạo những người dân sự để phục vụ cho đất nước. Thì đây là tấm hình của chàng sinh viên Nguyễn Ngọc Diệp đang học ban đốc sự tại quốc gia hành chánh, đeo mắt kiếng đen giữa đường phố Sài Gòn trước cổng trường quốc gia hành chánh. Lúc này thì coi có vẻ rất là nghiêm trang rồi đấy. Ngày lớn rồi. Tại vì ngày mai là sẽ giữ chức vụ dân sự để điều khiển guồng máy quốc gia đấy chứ. Nhưng mà như quý vị biết, năm 1970 khi anh Diệp ra trường thì cuộc sống nó không được suôn sẻ như mọi người mơ ước, cũng như rất nhiều người trong cái hoàn cảnh của anh rất mong là đem cái khả năng, đem cái học thức của mình ra để phục vụ đất nước. Nhưng mà thời gian đó là thời gian bắt đầu chiến trường Việt Nam bắt đầu khốc liệt, đi vào cái giai đoạn gọi là khói lửa hận thù rất lớn, và những linh của dân tộc, những cái chiến tranh và khói lửa là những người dân sự như anh Diệp và nhiều người khác cũng phải gánh chịu những cái khổ nạn đó. Thì chỉ 2 năm sau khi anh ra trường năm 1972 thì quý vị biết là chiến trường Việt Nam đi vào giai đoạn khốc liệt với cái giai đoạn mà người ta gọi là mùa hè đỏ lửa. Và anh Diệp lúc ra trường thì anh Diệp được bổ nhiệm ra Quảng Trị, là cái tỉnh gọi là địa đầu giới tuyến, chịu rất nhiều khổ nạn, hứng chịu tất cả những cái tang thương của dân tộc trong cái thời gian mùa hè đỏ lửa đó. Sở dĩ tôi nói về cái mùa hè đỏ lửa Quảng Trị 1972 là tại tôi biết anh Diệp là một trong những chứng nhân sống đã phải chứng kiến nhiều cái những cái cảnh tượng mà tang thương. Trong phòng này tôi cũng biết có một người cũng học quốc gia hành chánh giống anh Diệp, cũng sống ít nhiều cái cảnh ngộ đó, cũng chịu những cái khổ nạn của đất nước. Thì khi nói tới mùa hè đỏ lửa của Quảng Trị là chúng ta không thể nào không nhớ đến cái đại lộ Kinh Hoàng, là cái nơi mà những người dân đã phải bỏ chạy đi về Nam để lánh nạn cộng sản trong những cái hoàn cảnh rất là tang thương. Và bức ảnh này là bức ảnh do Diệp chụp ở cái đoạn đường mà tên là cầu dài đại lộ Kinh Hoàng của Quảng Trị. Thì những cái hình ảnh về đại lộ Kinh Hoàng là quý vị chắc cũng đã nhiều lần thấy ở trên internet cũng như trên những cái đoạn phim. Nhưng đây, cái bức ảnh này là chính anh Diệp chụp, do đó nó mang một ý nghĩa đặc biệt, nhất là khi tôi muốn giới thiệu cái cuộc đời của anh. Và tiếp đây là cái bức ảnh mà anh chụp vào mùa xuân năm 1972, sau khi mà chiến trường đã chấm dứt, thì anh chụp những cái cảnh tượng mà tan hoang của thành phố Quảng Trị. Khi hồi nãy chúng ta nhìn những cái khuôn mặt vui tươi của anh bao nhiêu, thì bây giờ chúng ta nhìn thấy cái khuôn mặt khóc hát của một người dân sự đã hứng chịu những cái khổ nạn của chiến tranh Việt Nam. Và cái hình này khi mà tôi sửa soạn làm những cái slide cho buổi này, thì tôi thấy cái hình này là một trong những cái hình, trong 2 cái hình mà tôi cho là ý nghĩa nhất khi tôi muốn nói về cái tiểu sử của anh Diệp.
đến tháng Giêng năm 1974 thì anh Diệp về làm tại tòa hành chánh tỉnh Quảng Trị. Lúc đó anh Diệp là phó tỉnh trưởng. Thì đây là cái buổi lễ chào cờ tại tòa hành chánh tỉnh Quảng Trị, với Trung tá Đỗ Kỳ là một vị sĩ quan làm tỉnh trưởng ở Quảng Trị. Thỉnh thoảng khi quý vị coi lại những cái phim về mùa hè đỏ lửa ở Quảng Trị thì tên của Trung tá Đỗ Kỳ được nhắc nhở. Và tấm hình mà tôi cho là tấm hình ý nghĩa thứ hai khi tôi nói về tiểu sử của anh Nguyễn Ngọc Diệp là tấm hình này. Là khi một người dân sự, một viên chức hành chánh đứng ở bờ sông Thạch Hãn nhìn về phương Bắc tháng 3 năm 1974 với biết bao suy nghĩ. Bờ sông Thạch Hãn này cũng là nơi chứng kiến những cuộc chiến đẫm máu giữa quân lực Việt Nam Cộng Hòa và quân Cộng sản. Thì chắc quý vị đã nhiều lần nghe nói đến, và Quảng Trị là cái nơi chứng kiến những cái trận chiến khốc liệt nhất. Rồi sau đó thì là sau ngày 30 tháng 4 năm 1975 thì anh Diệp cũng như rất nhiều người đồng hương đã chìm nổi theo cái vận nước nổi trôi. Anh đã trải qua 7 năm tù cộng sản, từ các trại Long Thành, Thủ Đức đến Quảng Ninh, Lam Sơn, Lý Bá Sơ cũ, Z30, Hàm Tân. Những cái nơi mà tù mà người ta gọi là cải tạo, nhưng thật sự không phải là cải tạo mà để tàn phá và tiêu diệt. Thì anh ra tù vào cuối tháng 6 năm 1982. Sau đó anh sang Bỉ tháng 9 năm 1984 cùng gia đình là gồm hiền thê của anh là chị Dung và 2 người con, trong đó có một cháu đang có mặt ở phòng này. Và những tác phẩm của anh thì cho đến bây giờ thì anh đã viết được 10 tác phẩm. Thì quý vị xem đây là cái danh sách những tác phẩm mà anh đã cho ra đời. Có những tác phẩm anh cho ra đời ở Bruxelles qua Trung tâm Văn hóa Xã hội. Có một số tác phẩm thì anh xuất bản tại Hoa Kỳ. Và 3 cái tác phẩm này là 3 tác phẩm mới nhất mà chúng ta sẽ có dịp làm quen đến. Thì trước khi bước sang cái phần giới thiệu tác phẩm, sau khi đã giới thiệu tác giả thì tôi có một câu hỏi muốn hỏi trực tiếp anh Diệp là trong 10 tác phẩm có một tác phẩm mà tôi chưa có dịp đọc qua, đó là tác phẩm mang tên Người Con Trung Hiếu. Thì khi tôi nghe 4 chữ Người Con Trung Hiếu thì tôi nghĩ, tôi liên tưởng đến chắc là anh nói về một người nào đã hy sinh hay là đã có một cái gì với cái chiến sử Việt Nam Cộng Hòa, phải không ạ? Xin có thể anh cho biết ý kiến. Thưa anh Tài, kính thưa quý vị, cái câu hỏi của anh Tài là một cái câu hỏi mà có thể nói rằng là rất là sâu sắc, bởi vì anh Tài cũng hiểu rằng và tất cả anh em chúng ta ở đây đều hiểu rằng trong cuộc chiến kéo dài 21 năm của Việt Nam chấm dứt ngày 30 tháng 4 năm 1975 là một cuộc chiến rất là khốc liệt. Nhiều gia đình
có những người con phải hy sinh, 1 người con, 2 người con, 3 người con, có những gia đình có thể hy sinh rất là nhiều, và cái sự tang thương đó nó bao trùm cả những cái gia đình đó và những người xung quanh nữa, bởi vì chúng ta, những gia đình đó là những đồng cảnh. Và trong cái cuốn sách này chúng tôi đề cập đến, nói như thế là đúng, thật ra chúng tôi đề cập đến 1 người trong muôn người như vậy, và cũng xin thưa rằng là cái người này là người anh ruột của tôi. Xin thưa rất rõ ràng như vậy, bởi vì người anh của tôi đã hy sinh, đã là một người trong quân đội và đã hy sinh từ sự khi Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng Việt Cộng, tức là trưa 30 tháng 4 năm 1975 tại Cục An ninh Quân đội. Lúc bấy giờ, ông anh tôi Nguyễn Đình Chi, trung tá an ninh quân đội ở giữa Biên Hòa, kẻ quân lên, và ở giờ phút cuối thì không làm được gì hết. Và những cái tình trạng này đã được nhiều báo chí viết, trong đó có cái tờ đặc biệt việc rõ nhất là cái tờ KBC Hải Ngoại. Cái bài viết là của ông Đại tá Lã Văn Nhi, là người phó cục trưởng Cục An ninh Quân đội, cùng có mặt giữa giây phút đó tại Cục An ninh Quân đội. Nhưng mà Đại tá Lã Văn Nhi đã về với gia đình, anh chị tôi thì không về với gia đình và ở lại đó, và tuyên bố là sẽ tự thú với anh em. Và rồi cuối cùng anh, sau khi ông Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng thì anh tôi đã tự sự bằng cách theo tin tức là anh dùng một khẩu súng M15, anh bắn từ đấy mình lên đến đầu luôn, tức là bởi vì thấy đó là một cách chấm dứt, và chúng tôi gọi đây là một cách chấm dứt đời sống, một cách bi hùng, một kết luận đó là như vậy. Thế bây giờ tại sao chúng tôi phải viết như vậy? Bởi vì cái này, cái sự hiện diện, cái vai trò chính của ông anh tôi đối với tôi là một cái điều mà không bao giờ tôi quên được. Bởi vì như thế này, năm 45 cha chúng tôi bị vượt miền Bắc và mất tích từ đó cho đến sau này luôn. Thì cái người mà thay cha để lo cho em út là anh chị tôi. Vì vậy cho nên anh đã lo cho chúng tôi về cá nhân tôi và mẹ em, ăn học, và đặc biệt là vấn đề giáo dục. Và những cái bài giáo dục mà chúng tôi nhớ rất rõ là anh trích từ Tâm hồn cao thượng của giáo sư Hà Mai Anh và Cổ học tinh hoa của Nguyễn Văn Ngọc. Đó là những cái bài học thâm thúy, và chúng tôi bây giờ 70 mấy tuổi đầu chúng tôi vẫn cảm thấy nó như là một cái gì quý báu nhất trong đời chúng tôi về phương diện văn hóa và về phương diện con người, đối với xã hội, đối với học đường, đối với cha mẹ. Tôi xin thưa một điều là trong cuốn Người con trong hiểu chúng tôi nói một phần cái đời sống của anh tôi từ lúc đang còn học tiểu học, từ lúc đã học trung học, rồi đến lúc anh em sum họp lại ở Huế, anh tôi đã dạy cho tôi học những cái gì về phương diện sách vở, về phương diện toán, về phương diện những điều có tính cách học bình thường thì anh tôi dạy hết. Nhưng mà anh tôi chú trọng những cái bài học về phương diện đạo đức, về phương diện yêu nước. Ví dụ trong Cổ học tinh hoa, anh tôi trích ra một bài để dạy cho các em. Trong đó có một cái bài mà chúng tôi thấy bây giờ rất quan trọng. Người quân tử có 3 điều vui. Điều thứ nhất, cha mẹ còn sống, anh em bình yên. Điều thứ hai, ngước mặt lên không xấu hổ với trời, cúi xuống đất không xấu hổ với đất. Và điều thứ ba, được người anh tài dạy dỗ để trở nên con người hữu dụng cho đất nước. Đó là 3 điều vui. Thì trong hoàn cảnh nghiệt ngã nhất của đất nước là vào ngày 30 tháng 4 năm 1975, anh tôi đã chọn điều thứ hai, tức là anh tự sự. Tức là nói một cách đúng theo cái bài sách vở rồi là anh đã đem thân mình nhớ ơn tổ quốc, nhớ ơn đồng bào, nhớ ơn quốc gia, tạ ơn, rồi anh tự sự. Cho nên với một con người nhìn như vậy, cá nhân tôi nhìn là đúng là anh ngẩng lên không xấu hổ với trời, cúi xuống không xấu hổ với đất. Và thưa anh ta, cái bài này, cái câu này là cái bài đoạn ngắn này là tôi in ngay bìa sau, bìa thứ 4 của cuốn sách. Và xin thưa một lần nữa là tất cả những cái hình ảnh đó, những cái kỷ niệm đó và những cái bài giảng thấm thủy đó của anh tôi đối với tôi là một cái người tôi không phải quên.
Bởi vì đối với cha, đối với mẹ, anh rất có hiểu. Đối với các em, anh rất là tận tình, và đối với đất nước thì anh lại như vậy. Và tôi kết luận một cách chủ quan là đó là người con trung hiếu. Xin cảm ơn ta.